Ghi nhận vào chiều ngày 13 tháng 9, hàng tấn cá chết, gây mùi hôi thối trên kênh Đa Cô, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đang được vớt lên, để đưa đi xử lý ở bãi rác Khánh Sơn. Theo người dân, tình trạng cá chết xuất hiện sau trận mưa lớn đêm ngày 10 tháng 9 vừa qua. Bà Ngô Hồng Thanh, ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, phản ánh, nơi đây thường xuyên xảy ra tình trạng cá chết sau mỗi trận mưa lớn. Cá chết nổi trắng trên mặt nước gây mùi hôi thối rất khó chịu. Đây là lần thứ ba trong năm nay, kênh Đa Cô xuất hiện tình trạng này. Trước đó, sau cơn mưa đầu mùa vào tháng 7, cá cũng chết hàng loạt, gây ô nhiễm nặng nề. Nguyên nhân được xác định là do mưa lớn làm thay đổi môi trường nước đột ngột.